Bạn có tin được rằng là chỉ từ một video TikTok và một cái workflow như thế này thì chúng ta sẽ có thể tạo được một cái hình ảnh nhân vật giống y hệt chúng ta đang nói chuyện để chúng ta có thể làm sáng tạo nội dung hay không? Đây là một cái video mà mình đã tải về và các bạn có thể xem qua nhé. Và dán template prompt này vào. Đừng lo về dấu ngoặc móc hay dấu ngoặc kép, chúng chỉ giúp tổ chức prompt thôi. Bạn có thể viết prompt theo cách tự nhiên nhất, miễn là ngắn gọn, chi tiết và có cấu trúc rõ ràng. Sau đó chỉ cần nhấn generate và bạn sẽ có ngay. Đó, rất là hay đúng không ạ? Thì trước đây để mà nói thì một vài những cái công cụ ở trong này thì mình nghĩ là tất cả mọi người, nhiều người cũng đã biết rồi. Đó, nhưng để xây dựng nó thành một cái quy trình tự động hóa, từ cái việc của các bạn tạo kịch bản này, lấy nội dung từ một cái đối thủ của mình này, hay là tạo ra một cái video có hình ảnh khuôn mặt của mình đang nói chuyện, cùng với đấy là giọng đọc của mình, thì các bạn sẽ phải trải qua rất là nhiều bước khác nhau rồi mới tạo được một thành phẩm. Đó, nhưng bây giờ với cái sự phát triển của trí tuệ nhân tạo, với sự phát triển của những cái công cụ automation no code như kiểu là N8N như thế này, thì chúng ta sẽ có thể tóm tắt nó và tạo thành một cái quy trình. Thì bây giờ cái việc của các bạn là chỉ cần là ném một cái link video TikTok bất kỳ vào, và sau đây nó sẽ tạo cho các bạn kịch bản này, hashtag này, caption này và một cái video hoàn chỉnh, nó giống như cái dạng ở dưới đây. Đó, và hoàn toàn hiện tại nhá, là mình đang sử dụng cái phiên bản avatar, nó là một cái phiên bản là gọi là nó chưa được tối ưu lắm, nhưng mà mình nhận thấy là nó đã được khoảng độ 65 cho đến khoảng độ 80%. Đó, và khi mà mình sử dụng một cái phiên bản tốt hơn thì tất nhiên là cái chất lượng đầu ra của mình nó cũng sẽ tốt hơn rất là nhiều. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cái quy trình tạo ra một cái bản sao của mình ở trên mạng xã hội nhá. Trước khi bắt đầu thì mình cũng muốn giới thiệu với các bạn về một cái khóa học có tên là N8N Automation 101. Đây sẽ là một cái khóa học giúp các bạn làm chủ tự động hóa, xây dựng những cái hệ thống làm việc 24/7 mà không cần biết code đối với công cụ N8N. Đó, và trong cái khóa học này thì các bạn sẽ có một cái lộ trình rõ ràng và phù hợp, mọi người có thể xem qua ở trên cái phần website này. Mình sẽ để cho các bạn cái đường link của website ở bên dưới phần mô tả để các bạn có thể dễ dàng tham gia. Ngoài ra nó sẽ còn có vô vàn những cái quà tặng, ví dụ như kiểu là một cái server miễn phí sử dụng N8N SEO hot trong vòng 1 năm được cấp bởi MCBI và cộng đồng AI Automation Club. Ngoài ra các bạn sẽ được rất là nhiều ưu đãi khác như kiểu là ưu đãi những khóa học trong tương lai này. Và hơn nữa là các bạn sẽ còn được tặng là 18 workflow thực chiến đã được biên soạn bởi chính bản thân mình. Đó. Và còn vô vàn những cái quà tặng khác dành cho bạn ở trong khóa học này. Ok, thì bây giờ chúng sẽ bắt đầu vào cái phần hướng dẫn chi tiết nhá. Thì đầu tiên này là mình sẽ test demo cho các bạn luôn nhá. Ở đây là mình đã có sẵn một cái đường link video là mình lấy ở trong cái video của cái ông AI Savvy này. Đó. Rồi, bây giờ là mình sẽ ấn vào phần execute workflow để bắt đầu chạy thử này. Đầu tiên là nó sẽ lấy những cái thông tin về cái gì ạ? Về cái đường link của mình ở trong Google Sheet, những cái đường link nào mà nó có cái status là không, và nó sẽ chỉ lấy một lần thôi. Đó. Cứ lấy một lần mỗi 30 phút, được chưa ạ? Sau khi mà lấy xong thì mình sẽ sử dụng một cái nốt là nốt HTTP để mình get này. Đấy, get thông tin. Get thông tin xong rồi mình sẽ sử dụng một cái nốt code để mình lấy được cái unique ID cũng như là cái ID. Cái lý do mà mình lấy như này ấy là vì thật ra ấy là nếu mà ví dụ các bạn lấy thẳng trực tiếp ở trên website như thế này thì sẽ rất là ok, có thể sử dụng được luôn. Nhưng mà ví dụ nếu các bạn sử dụng một cái đường link mà các bạn lấy copy cái đường link ở trên điện thoại ấy, thì nó sẽ ra một cái đường link hoàn toàn khác, và nếu mà chúng ta sử dụng đấy thì khi mà chúng ta sử dụng thì nó sẽ bị lỗi và không được thông tin của video. Đó. Và nó sẽ đi nha, nó sẽ sử dụng một cái phần công cụ API file đấy, để nó lấy được cái link của video, link download đấy, để mình có thể là tải cái link ấy về. Đấy, mình có thể tải được cái link ấy về ở đây. Rồi nó sẽ ra một cái link video như này. Chúng ta sẽ sử dụng AI Gemini để có thể là phân tích và lấy được cái nội dung của video. Và rất là hay là một cái nốt mới đến từ Gemini. Đấy, giờ Gemini đã có thể cho chúng ta sử dụng được. Đấy, rất là mới, một công cụ hoàn toàn là mới đúng không ạ? Ở trong cái phiên cập nhật mới của N8N. Đó, và sau đấy nó sẽ ném vào cho chúng ta là cái con AI agent để có thể là phân tích này và tạo được cho chúng ta cái kịch bản video. Rất là hay đúng không ạ? Tạo một kịch bản video và thêm một vài những chi tiết mới mẻ nữa. Sau đấy là nó sẽ sử dụng cái công cụ tạo voice có tên là Ausin Lab. Thì cái công cụ tạo voice này ấy, là mình đã tạo ra sẵn một cái voice của mình. Đấy. Một cái voice như này. Đó, thì mình đã sử dụng một cái công cụ để tạo voice và tạo clone được cái voice của chính bản thân mình. Rồi, sau khi mà nó tạo voice xong này, đây nó sẽ đợi. Ở đây là nó sẽ đợi cho chúng ta là khoảng 1 phút. Đấy, để 1 phút. Khi mà nó đợi xong rồi thì nó sẽ lấy cái voice này về. Lấy cái voice này về xong thì nó sẽ bắt đầu tiếp tục là đến một cái công cụ là HeyGen
để tạo cho chúng ta cái phiên bản ảo của mình. Được chưa ạ? Và hiện tại là mình đang sử dụng HeyGen nhá. Đây. Mình đang sử dụng cái bản free để test cho các bạn thôi. Đấy, 13% loading này. Thì mỗi một tài khoản sẽ được sử dụng HeyGen là 10 credit. 10 credit một tháng. Sử dụng API thì các bạn sẽ cần phải mua gói để có thể là sử dụng được. Đó. Ngoài ra có thể trong thời gian sắp tới thì mình cũng sẽ làm ra một vài những cái video để hướng dẫn cho các bạn về một vài những cái công cụ khác nữa, nhưng mà để cho HeyGen để cho các bạn có thể là dễ dàng sử dụng và dễ kết nối. Đó. Và đây là một trong những cái công cụ mà mình nhận thấy là cái khả năng tạo ra cái phiên bản AI clone nó cũng khá là giống thật đấy. Mình thấy cái cảm giác chất lượng của nó vẫn rất là ok. Đó. Bây giờ nó đang đợi này. Sau khi mình ở đây mình để cho nó đợi là đợi 3 phút. Thường thì nó sẽ không lâu đến thế đâu, nhưng mà mình vẫn cứ để cho nó để thời gian như thế để cho nó thoải mái. Đó. Đây. Xem lốt xem đã được chưa nhá. Ở đây hiện tại đang là 21% thì thật ra là vẫn rất là ok. Chúng ta vẫn sẽ đợi. Đó. Và sau khi mà nó đợi xong ấy thì nó sẽ cho chúng ta lấy được cái thông tin của cái video này và sẽ cập nhật cái dữ liệu thông tin như kiểu là kịch bản này, hashtag này, caption này, video hoàn chỉnh này, status này. Đó. Và sau đấy thì cái việc tiếp theo là cái bạn editor của mình có thể vào đây lấy cái video này về rồi mang về edit. Đã có rất là nhiều những cái video trên kênh của mình đã có thể là đây. Mình đã làm từ rất là lâu rồi thì mình sẽ cho các bạn xem là CBAI nhá. Đây, ok. Rồi. Xem nào. Rất là nhiều những cái video mình sử dụng AI từ rất là lâu trước đây rồi. Đây. Đã 2024 rồi mà bạn còn chưa ứng dụng AI vào việc làm sáng tạo nội dung thì chắc chắn bạn sẽ bị bỏ lại phía sau. Nếu không muốn nói là sẽ bị những người có kiến thức AI thay thế bạn. Và chuyện đó sẽ không bao giờ xảy ra nếu bạn trang bị cho mình những cái kiến thức và kỹ năng về AI ngay bây giờ. Khóa học AI Mastermind Video Creator by MCBAI sẽ giúp các bạn nắm vững cách sử dụng và vận dụng, khai thác tối đa sức mạnh của các công cụ AI đang nằm trong top hiện tại như là ChatGPT, HeyGen và rất là nhiều các công cụ khác trong việc làm sáng tạo nội dung của bạn. Trong thị trường cạnh tranh khốc liệt như hiện nay, bạn cần phải nhanh hơn, nhiều hơn, hiệu quả hơn. Và không biết các bạn có nhận ra người đang nói chuyện trong video chính là một bản sao của mình được tạo bởi AI. Với sự hỗ trợ của AI thì quy trình làm video của bạn sẽ được rút ngắn. Đó. Thì các bạn thấy là đây là những cái thành phẩm sau khi mà hoàn thành edit, đúng không ạ? Rất là ok. Để mà mình nói thì cái chất lượng thì mình cũng chỉ nghĩ nó chỉ được khoảng độ 80 cho đến 85% là cùng thôi. Còn về sau là các bạn sẽ phải tự edit đấy, sao cho nó phù hợp nhất với mình này, hoặc cái như là video này cũng thế này. Sẽ như thế nào nếu ChatGPT trực tiếp tư vấn khách hàng giúp bạn? Bạn không nghe nhầm đâu, bởi vì công cụ AI có tên là Chatfly sẽ giúp bạn tùy chỉnh ChatGPT theo dữ liệu mà bạn cung cấp cho nó, để rồi nó sẽ giúp bạn làm luôn các công việc như là hỗ trợ khách hàng này, dịch thuật, tra cứu thông tin doanh nghiệp. Cụ thể là nếu bạn đang kinh doanh tour du lịch ở Hà Nội, việc của bạn là chỉ cần import những file, tài liệu có thể là doc này, PDF, Excel và vân vân, tổng hợp những thông tin về dịch vụ tour du lịch của bạn, mọi thứ từ lịch trình này, địa điểm, giá cả, giờ giấc, ăn uống. Và những cái video này là mình tạo từ rất là lâu rồi mà nó vẫn đạt được một cái chất lượng và rất là nhiều những cái lượt tương tác. Đó, các bạn để thấy này. Đó, được chưa ạ? Thì nghĩa là gì ạ? Sử dụng AI không hề flop, cái quan trọng là chúng ta biết cách chỉnh sửa, biết cách edit sao cho nó phù hợp nhất thôi. Đó. Và sắp tới là gần đây là mình cũng đang gọi là mình sau khi mình set xong cái quy trình này thì chắc chắn là cái kênh của mình cũng sẽ được up đều đặn hơn rất là nhiều. Ok. Để cho cùng nhau xem thử nhá. Thì cái video mà mình sử dụng ban đầu ấy, nó là một cái video dài. Tại sao mình lại sử dụng một cái video ngang như này? Nó một cái link rất là lớn. Tại vì khi mà mình mang về ở đây này, mình có thể là mình edit và mình cho thành một cái video dọc như này thì nó sẽ tiết kiệm cái phần credit của mình hơn. Thì ví dụ sau này, ví dụ như kiểu là mình muốn là sử dụng video dài chẳng hạn thì mình cũng có thể là áp dụng cái avatar này luôn. Đấy. Có tin rằng một công cụ AI có thể biến bạn thành chuyên gia tạo mô hình 3D không? Tencent vừa công bố Hunyuan 3D Polygen. Bà nó sẽ thay đổi cách bạn làm việc với 3D mãi mãi. Bạn chỉ cần truy cập 3D.wen.tnc.nt.com để nhận 20 tín dụng miễn phí mỗi ngày. Nếu bạn muốn tạo mô hình từ văn bản, chọn Vincent 3D và nhập prompt của bạn. Còn nếu dùng hình ảnh, hãy chọn Touching 3D và upload ảnh. Chọn Geometry và Texture Stages. Nhấn Generate Now và chỉ sau 1 phút bạn sẽ có Geometry 3D sẵn sàng. Sau đó, chọn Smart Topology để hoàn thiện mô hình chỉ trong 4-5 phút. Tới bước cuối cùng là Generic Texture để hoàn thiện mô hình với chi tiết bề mặt và màu sắc, rồi xuất ra định dạng bạn muốn. Hunyuan 3D Polygen không thay thế nghệ sĩ 3D mà giúp họ làm việc hiệu quả hơn, tập trung vào sáng tạo.
Hunyuan 3D Polygen là một bước tiến lớn trong công nghệ 3D, biến việc tạo mô hình trở nên dễ dàng và nhanh chóng hơn bao giờ hết. Thử ngay Hunyuan 3D Polygen và cho tôi biết cảm nhận của bạn trong phần bình luận nha. Nghe cũng rất là ok rồi, nhưng mà mình thấy ở đây nó vẫn có một vài cái lỗi như kiểu là 3D hoặc là 3D, thì cái này thì mình sẽ phải cấu hình ở bên cái phần là Ausin Lab. Đó, nhưng mà mình nhận thấy là cái giọng của mình đã được clone khá là ok rồi, cũng như là cái chi phí bên này mình nhận thấy là nó cũng khá là ổn. Đó. Thì bây giờ này, để mình sẽ giới thiệu qua với các bạn cái quy trình này nhá. Như đoạn này là mình đã nói rồi này. Thì tiếp theo là đến cái phần calling này, đấy, calling đúng không ạ? Thì mình sử dụng một cái công cụ có tên là API. Mình cũng đã giới thiệu cho các bạn rất là nhiều lần rồi. Mình cũng sẽ để cho các bạn cái đường link ở bên dưới phần mô tả để các bạn dễ dàng truy cập vào cái công cụ này. Đấy, thì trong công cụ này là sẽ giúp cho mình có thể là cào rất là nhiều dữ liệu, có thể từ TikTok, từ YouTube, từ Google hay là rất là nhiều những nền tảng khác, thì các bạn có thể xem ở trong cái phần API Store này. Và có rất là nhiều video mình cũng đã giới thiệu về công cụ này rồi. Có thể trong tương lai thì mình sẽ làm ra một cái video giới thiệu chi tiết và hướng dẫn cụ thể hơn về công cụ này. Ok, thì bây giờ là mình sẽ sử dụng một cái actor mình đã chọn ở đây, nó có tên là TikTok Video Scrapper. Thì trong cái công cụ này, đấy, là mình có thể là lấy được những cái thông tin, đây ví dụ như ở đây, mình sẽ có thể lấy được những cái thông tin từ cái video TikTok, có thể đây, từ đợi chút vào phần on fill. Rồi mình có thể lấy được là về cái auto meta là những cái thông tin, đấy, những cái thông tin của cái kênh kia, hoặc có thể lấy được cái phần là thời gian tạo này, hoặc là lấy được cái số lượng comment này, lấy được cái hashtag này, lấy được cái submit video này, lấy được cái title của video này, lấy được cái video meta. Trong video meta này nó sẽ bao gồm cả dạng subtitle, đấy, bao gồm cả subtitle, cũng như là lấy được cái link video để mình có thể tải video về. Thì thật sự ấy, là mình cũng có thể sử dụng luôn cái phần subtitle này mà sẽ không cần phải qua cái bước Gemini này. Nhưng mình nhận thấy là khi mà mình đi qua Gemini mình lấy cái phần subtitle thì mình cảm giác là nó sẽ chuẩn hơn. Còn nhiều khi là nếu mà lấy ở bên lấy trực tiếp từ cái subtitle đôi khi nó sẽ bị kiểu nghe nó hơi fail ấy. Nghe nó kiểu nhiều cái cái chữ nó bị nuốt, hoặc là nó rất là khó để có thể nhận dạng được cái chữ. Đấy. Thì ok, thì bây giờ mình sẽ có thể sử dụng cái công cụ này này. Thì đầu tiên là mình sẽ lấy cái phần URL. Thì để lấy được cái URL ở đây, đó, thì mình sẽ vào đây này. Mình sẽ quay trở lại actor nhá. Và các bạn yên tâm cho mình là ở đây các bạn mỗi tháng các bạn sẽ được nhận là 5 đô sử dụng miễn phí. Và công cụ này nó sẽ tính là khoảng độ 12,5 đô trên 1.000 video. Nên là các bạn sẽ chỉ khoảng một tháng các bạn làm khoảng độ 200-300 video thì vẫn thoải mái với cái dung lượng free như này. Còn không thì các bạn thể tạo thêm một cái tài khoản cũng vẫn có thể sử dụng được. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cần phải lấy cái API ở đây. Thì các bạn chọn cho mình phần là API endpoint này. Rồi các bạn copy cho mình cái này. Các bạn copy cho mình cái này. Đó, hoặc là các bạn copy cho mình cái này cũng được này. Đây. Các bạn copy cho mình ở đây thôi. Rồi, các bạn sẽ paste cho mình vào trong này. Đây, các bạn xóa cái này đi, mình copy nhầm. Rồi, là các bạn lấy cho mình cái này. Tiếp theo là các bạn sẽ cài cho mình cái phần là header out. Đầu tiên là các bạn chọn cho mình cái phần là generic credential type này, rồi chọn header out cho mình. Trong header out này rồi các bạn tiếp tục các bạn chọn cho mình cái phần là create new credential. Trong phần này thì các bạn chọn cho mình là authorization. Đấy, nếu các bạn muốn kiểm tra lại xem là nó đúng chưa thì các bạn hoàn toàn có thể chọn cho mình ở phần là API reference này này. Đấy. Rồi ở đây thì các bạn sẽ chọn cho mình ở cái phần là chọn cho mình bất kỳ cái nào cũng được. Được chưa? Đây, nó sẽ có phần là authorization. Rồi. Mình vào đây này, authorization ở đây, mình vừa biết nhau. Rồi sau đấy là phần value này thì các bạn sẽ tìm cho mình nhá. Ở đây này là nó sẽ có phần là bird. Đấy, rồi. Bạn để ở đây. Để đấy giúp mình nhá. Rồi, các bạn quay trở lại đây cho mình. Các bạn vào cho mình cái phần là setting này. Mình sẽ mở thêm một cái mới cho đỡ phải out ra. Tiếp tục sau đó là mình sẽ vào phần API integration. Rồi mình tạo phần là create new token. Đấy, mình sẽ để bỏ qua này. Set expiration date thì mình sẽ để cho nó là July, là sẽ để cho nó là July 27. Rồi ở phần là create. Được chưa? Rồi mình sẽ vào phần là copy. Mình vào đây, mình paste cái vào, rồi mình ấn save. Mình lưu có thể tên nó là API file test. Rồi. Ok, ấn save. Sau khi ấn save xong thì các bạn đã biết tục là phần JSON này. Đấy, nhìn rất là hóc búa, các bạn không biết làm thế nào đúng không ạ? Thì ở đây các bạn lưu giúp mình là các bạn vào cho mình phần TikTok video này, các bạn paste cái đường link của các bạn ban đầu vào đây, các bạn cứ paste vào cho mình.
Rồi các bạn vào phần JSON cho mình. Rồi các bạn chỉ cần là copy y nguyên này cho mình là được. Đấy, copy y nguyên cho mình nghe là được. Đấy. Rồi ở cái phần này thì các bạn sẽ thay thế cho mình. Cái phần này nó sẽ là unique ID này. Đấy, còn cái phần này thì các bạn lấy cho mình nó sẽ là cái ID. Rồi, thế thôi. Các bạn có muốn chọn ở đây những cái lựa chọn như kiểu là các bạn muốn tải video xuống này, các bạn muốn tải cái subtitle không thì mình sẽ để cho nó là fails đi. Được chưa? Các bạn sẽ để cho nó là fails. Rồi. Ok. Thì sau khi đấy là khi nó sẽ bắt đầu chạy đúng không ạ? Thì khi mà nó chạy ấy, thì mình sẽ để cho nó một cái thời gian là nghỉ cho khoảng độ 13 giây. Rồi tiếp tục là nó sẽ đến cái phần check last này. Đấy, thì các bạn sẽ copy làm nào lấy được cái phần là run last này đúng không ạ? Thì các bạn sẽ vào cho mình tiếp tục vào cái phần API reference này. Các bạn search cho mình. Đấy, các bạn search cho mình là run last. Tìm kiếm ở đây. Các bạn sẽ thấy được cái run last này. Đây, run last này là cái này. Actor này, actor ID này, run last. Rồi, mình click vào đây. Các bạn hoàn toàn có thể là các bạn copy nguyên cho mình. Đây nhá, các bạn copy nguyên cho mình cái này. Bây giờ nhá, các bạn sẽ có thể là tạo ra này một cái import này, các bạn paste vào đây. Đấy. Được chưa? Run last ở đây. Thì cái actor ID này, cái actor ID này nó lấy ở đâu? Đúng không ạ? Nó chính là lấy ở cái chỗ này này. Đây. Khi mà nó chạy xong nhá là mình sẽ thấy lấy được cái actor ID ở đây. Thì các bạn sẽ lấy cho mình cái actor ID nó chính là cái này này. Đấy, nó chính là cái này. Được chưa? Nó chính là ở đâu? Ở đây này. Khi các bạn ấn vào phần là API này và API endpoint này thì nó chính là cái này. Rồi. Các bạn copy và các bạn paste vào cái đoạn này là các bạn paste vào cái đoạn là actor ID ở đây này. Đó. Và tiếp theo là phần authentication này thì các bạn sẽ chọn vào phần generate credential type này, chọn cho mình là header out này, xong rồi vào API file test. Đấy, các bạn để nguyên cho mình như này, xóa này đi, tại vì mình đã có sẵn cái authorization rồi. Được chưa ạ? Sau đấy là nếu mà nó check được ở đây, cái trạng thái nó là success thì nó sẽ đi tiếp đến đây. Còn nếu mà nó chưa thành công thì nó sẽ tiếp tục là đợi cho khi nào mà thành công thì thôi. Rồi đi đến cái phần là cào link video. Thì sau khi cào link video thì chúng ta sẽ sử dụng một cái API khác. Nó sẽ là API là dataset get item. Thì ở đây nó sẽ là đây. Nó sẽ là tìm trong này nhá, là get dataset này. Đây. Nó sẽ là get dataset như thế này. Xem nào, item này, get item này, nó sẽ là get item. Đấy, các bạn sẽ có thể là copy y nguyên cái server này này. Đấy, rồi các bạn lại tiếp tục là các bạn đây. Rồi. Các bạn vào đây cho mình nhá. Các bạn vào phần là import server, các bạn paste vào cho mình. Đấy, dataset ID này nó sẽ lấy ở đâu? Thì nó sẽ lấy được ở cái phần này này. Đây. Dataset ID, các bạn sẽ search lấy cho mình nhá, tìm này. Data này, default dataset ID. Nó chính là cái này. Đây các bạn thấy đây này. Rồi các bạn kéo vào trong cái phần này. Đấy, các bạn kéo trong cái phần này, ví dụ đây nhá. Đây. Đúng không ạ? Thì trước đấy cái đoạn này nó sẽ chính là cái phần là dataset ID này. Rồi, phần token thì các bạn không cần thiết, các bạn sẽ vào phần authentication này. Các bạn chọn cho mình là header out này, chọn là API file test ở đây. Đấy, rồi mấy cái này các bạn để y nguyên như nó là được. Được chưa? Để y nguyên như nó là được. Sau khi mà nó cho mình cái dữ liệu như này rồi thì nó sẽ cho rất là nhiều thông tin ở đây, thì mình chỉ cần để ý duy nhất ở cái phần là gì ạ? Đây. Đâu nhỉ? Play URL này, cover này. Đây. Media URL. Thì chúng ta sẽ tải cái media URL này xuống bằng cách là sử dụng cái node HTTP. Rồi mình thêm một cái method là get và mình kéo cái đường link media đấy vào đây. Mình kéo cái đường link media ở đây, mình kéo vào đây. Đấy, mình sẽ đây này. Kéo lại các bạn xem này. Rồi, đó, được chưa? Và tải xuống mình có thể. Và nếu mà mình xem được cái video như này rồi là nó thành công rồi. Sau đấy là các bạn sẽ ném nó vào trong cái node là Gemini. Đây. Node này hoàn toàn mới luôn. Đấy, Google Gemini này, rất là nhiều chức năng. Và trong này nó sẽ có chức năng là Analyze Video. Đấy, Analyze Video. Và mình sẽ sử dụng cái model là 1219 Gemini 2.0 Flash.
Các bạn chỉ cần kết nối được cái API của Gemini thì các bạn sẽ vào cho mình là trong là AI Studio. AI Studio xong rồi vào cho mình cái phần là phần Get API Key. Trong phần Get API Key này thì các bạn sẽ copy cái đường link. Đấy, copy cho mình cái API Key ở đây. Rồi các bạn chỉ cần là đây nhá, create này, các bạn paste cho mình cái API Key vào là xong. Đấy, copy cái API Key vào là xong. Rồi đây mình sẽ thêm một cái prompt để nó có thể lấy cho mình được cái phần subtitle. Mình sẽ chọn cái phần input type đây, nó là binary file và input nào là phần data, nó chính là cái file name ấy. Đây này. Đấy, cái field name ấy. Đấy, được chưa ạ? Rồi nó phân tích xong thì nó sẽ trả cho mình một cái đoạn thông tin là như kiểu là cái phần subtitle của video, nhưng mà bản này chi tiết hơn. Đó, sau khi đó thì nó sẽ được ném vào cái công cụ AI và cái node AI agent của mình. Đấy, cái node AI agent này thì nó sẽ giúp mình xử lý. Đầu tiên là sẽ ném vào trong cái phần user prompt, nó sẽ ném vào cái phần là transcript hoặc là mô tả về video. Tiếp theo là nó sẽ thực hiện theo những cái bước ở đây. Đầu tiên là nó sẽ hiểu nội dung đầu vào. Đấy, đọc và phân tích kỹ nội dung. Sau đấy nó sẽ tìm một cái dạng kịch bản phù hợp ở trong Google Sheet. Thì ở trong Google Sheet này của mình là mình đã tự cá nhân hóa theo cái gọi là những cái prompt của mình. Đấy. Thì trong cái Google Sheet này nó sẽ bao gồm những cái phong cách kịch bản khác nhau của mình. Như ở đây này, các bạn đợi một xíu. Đây, nó sẽ bao gồm những phong cách kịch bản khác nhau của mình, từ giới thiệu AI, giải thích AI, ứng dụng AI, tương lai của AI hay là các cái dạng kịch bản khác của mình về AI chẳng hạn. Sau đấy là nó sẽ tiếp tục lấy xem là cái dạng nội dung kịch bản nào nó phù hợp với cái nội dung share script ban đầu của mình, cái nội dung subtitle của mình. Và từ đấy nó sẽ lựa chọn ra cái prompt tương ứng để tạo kịch bản. Đấy, rồi nó sẽ tạo cho mình một kịch bản voice hoàn chỉnh. Từ kịch bản voice hoàn chỉnh đấy thì nó sẽ bắt đầu là tìm đến cái bước thứ 5. Đấy, mình sẽ sử dụng một công cụ nó có tên là Perplexity để tìm kiếm những cái từ ngữ hot trend. Hiện tại đây nó đang bị fail vì có thể là cái phần request fail này, sai cái credential của Perplexity. Đó, mình sẽ fix sau. Ok. Thì nó sẽ ra cho mình một kịch bản bao gồm intro này, main content này, conclusion này và rất là nhiều những cái thông tin như thế này. Đó. Và sau khi mình có kịch bản xong thì mình sẽ sử dụng một cái công cụ có tên là Ausin Lab ở đây. Đấy, thì các bạn hoàn toàn có thể vào cái công cụ này. Mình sẽ để cho các bạn tất cả những cái đường link mô tả để các bạn dễ dàng sử dụng công cụ này nhá. Đó, và cái công cụ này mình thấy là giá của nó cũng rất là ok thôi. Theo cái gói tháng thực sự là khoảng một tháng khoảng độ 99.000 mà các bạn có thể tạo được lên đến là 130.000 credit. Đấy, 130.000 credit một tháng và tương đương là 155 phút audio. Và các bạn mình thấy là cái công cụ này nó clone voice khá là ok với cái mức chi phí là cũng khá là mượt mà và hỗ trợ sử dụng API. Đây là một trong những công cụ mình thấy rất là ok. Tất nhiên là có thể trong tương lai thì mình cũng sẽ giới thiệu một vài những công cụ khác nữa, nhưng ở thời điểm hiện tại thì mình thấy là đây là một trong những cái công cụ mà mang lại chất lượng mình thấy khá là ok và ổn đó, với cái mức chi phí hợp lý. Ok, thì bây giờ là mình sẽ truy cập vào cái phần là Ausin Lab API. Đấy, để các bạn vào cho mình cái phần là API Key này. Trong đấy thì nó sẽ có phần là tìm hiểu cách sử dụng khóa API. Rồi, như ở đây là mình sẽ vào phần là phần text to speech. Cho phần là text to speech này thì nó sẽ có cái phần là text to speech như ở đây, endpoint. Rồi mình sẽ copy cái phần server nó ở đây. Nhưng mà các bạn có thể là copy cái server này cũng được, nhưng mình sử dụng cái cách khác là mình sẽ đây nhá, đầu tiên mình sẽ chia nhỏ ra cho các bạn dễ nhìn đi. Đây, như ở đây này là mình sẽ để sẵn như thế này chẳng hạn. Đấy, rồi. Bây giờ như ở đây là thay vì, được chưa? Là mình chia thành cái mảng JSON cho phần body như thế này. Đấy, mảng JSON cho phần body như thế này là nó chính là cái phần này này. Nó chính là cái phần đây này, đấy, phần body này này. Thì mình copy sẵn cái phần này sang đây. Đầu tiên là cái phần endpoint nhá, thì mình sẽ copy cái link URL này. Đấy, mình sẽ paste vào trên này. Tiếp theo là cái phần XAPI Key thì nó sẽ chính là cái này này. Nó sẽ chính là cái đây, XAPI Key header này. Đấy, các bạn sẽ phải điền API Key các bạn vào. Thì các bạn vào đây các bạn copy cái API Key vào là được thôi. Tiếp theo là cái phần là content type là applicationization này và accept là applicationization thì các bạn cứ làm nguyên cho mình trong này. Đấy, các bạn cứ set nguyên cho mình trong này là được. Ở trong cái phần là header parameter. Sau đấy là phần body thì các bạn sẽ chọn mình JSON. Tiếp theo các bạn sẽ chọn cho mình là using field below. Được chưa? Rồi các bạn nhập những cái thông tin như kiểu là audio name này, các bạn chọn cho mình thì cái tên audio mà các bạn đã clone ra. Để clone được voice ý, thì các bạn sẽ vào cái phần là speech synthesis.
các bạn sẽ vào cho mình ở phần là Voice Library, rồi các bạn chọn cho mình ở phần là thêm giọng nói. Đấy, rồi các bạn đặt cho mình cái tên giọng nói của mình ở đây này. Rồi các bạn có thể là tải lên cho mình một cái video, một cái giọng voice MP3. Âm thanh thì sẽ từ khoảng độ 3 cho đến 7 giây thì các bạn có thể tải được có video dài hơn nhá. Cái voice dài hơn rồi các bạn có thể là lựa chọn cái đoạn nào là cái đoạn các bạn sẽ lấy trong cái video này rồi xác nhận. Đấy, rồi ở phần đăng ký nó sẽ giúp các bạn tạo ra voice thành công trong khoảng độ từ 1 cho đến 2 phút là nó đã thành công rồi. Rồi các bạn lấy cái ID của nó bằng cách là copy đây này. Đấy, copy đây này. Rồi, mình sẽ bỏ vào phần ID của nó là void ID ở đây. Rồi ok. Đó, model name nó sẽ thì các bạn sẽ chọn cho mình là Mina 2 này thì nó rất ok. Cái ngôn ngữ thì các bạn để cho mình là VI, hoặc là nếu mà như kiểu là tiếng nước ngoài thì các bạn sẽ chọn để mình là N hoặc là ES để các bạn có thể xem trong cái phần tài liệu này ở đây. Đấy, các cái lựa chọn là N ở đây. Được chưa ạ? Và nó sẽ bắt đầu tạo và các bạn sẽ phải thêm cái API key vào, nhớ là thêm API key vào nhá. Rồi. Và cái phần text ở đây này thì các bạn sẽ kéo cái phần kịch bản mà mình đã tạo cho vào trong này. Đấy, cho vào trong này. Sau khi tạo xong thì ở đây là mình sẽ tiếp tục cho nó đợi khoảng đâu đấy là khoảng độ 1 phút. 1 phút nó sẽ check cho mình xem là ở đây là video nó đã hoàn thành xong chưa. Nếu mà nó chưa hoàn thành xong ấy thì ở đây nó sẽ tiếp tục báo. Nếu mà nó trống rỗng, nó chưa có cái file audio URL thì sẽ tiếp tục đợi 1 phút và đợi khi nào mà nó lấy được cái thông tin thì thôi. Sau khi lấy thông tin xong thì mình sẽ sử dụng cái công cụ tiếp theo để có thể tạo được cái avatar của mình có tên là HeyGen. Và đối với cái công cụ này ấy, thì mình sẽ vào truy cập vào trong HeyGen này. Đấy, các bạn sẽ cần phải có một cái avatar. Các bạn sẽ cần phải chọn vào phần là Create New Avatar, rồi các bạn chọn vào phần là Start with Video. Đấy. Các bạn sẽ cần phải tải lên cho mình một cái avatar. Và để sử dụng thì các bạn sẽ cần phải tạo ra một cái avatar thì các bạn sẽ phải đăng ký gói cước. Đấy. Đấy, các bạn sẽ đăng ký gói cước này. Đấy, một cái gói cước này thì nó sẽ có rất là nhiều loại gói khác nhau. Đấy, thì các bạn có thể là sử dụng thì đấy sẽ phụ thuộc theo cái nhu cầu của các bạn thôi. Đấy, nó sẽ có rất là nhiều những loại gói như thế này. Đấy, bình thường trung bình sẽ là 29 đô một tháng chẳng hạn. Thì mọi người cũng có thể tham khảo về cái phần gói để mình có thể biết được là có những cái gói nào nó phù hợp với mình chẳng hạn. Đó. Được chưa? Rồi, bây giờ các bạn sẽ vào HeyGen nhá, rồi các bạn sẽ vào cho mình cái phần là phần bánh răng ở đây này, rồi sẽ có phần là subscription và API. Thì một tháng là các bạn sẽ được gọi là 10 cái credit này miễn phí một tháng. Đấy, tạo một cái video thì sẽ tính theo thời gian. Mình nhớ không nhầm là 0,5 video cho 30 giây. Đấy, các bạn cũng có thể là mua những cái gói cước API như thế này để có thể tạo được API. Ok, rồi mình sẽ copy cái link này, copy cái token này cho mình. Đấy, copy cái token này cho mình. Rồi, các bạn vào đây, các bạn copy cho mình vào đây, paste vào đây cho mình. Và để có thể là lấy được cái HTTP này thì các bạn có thể là truy cập vào cái doc của HeyGen. Đây. C API Instruction. Trong này thì nó cũng có hướng dẫn rất là chi tiết rồi, và API Reference này. Các bạn vào cho mình cái phần là xem nào. Ở đây là nó sẽ là create video, generate xem nào. Generate photo avatar, đây là yêu cầu generate rồi. Mình sẽ cho nó là nó chạy đi. Đây, video generation này, create avatar video. Đấy, các bạn có thể copy nguyên cho mình cái server này. Nhưng trong cái server này thì mình cũng đã tinh chỉnh đi một vài số thứ. Thì các bạn chỉ cần nhập y nguyên như mình, URL nó sẽ là avi.heygen.com /v2 video generate. Trong cái phần header này thì bạn hoàn toàn có thể là tạo thêm một cái authentication này, vào generate condition type này. Đấy. Rồi vào phần header out này mình sẽ thêm một cái mới nhé, mình sẽ copy hai cái này. Rồi bây giờ mình sẽ vào phần create new credential này. Trong phần này thì mình sẽ vào API key. Ở đây thì mình sẽ paste cái mã API key mình vào, rồi mình để cho nó là HeyGen chẳng hạn. Đấy, HeyGen. Ok. Rồi. Bây giờ ở đây là mình đã được hoàn thành xong rồi. Đấy, mình hoàn toàn là mình có thể xóa ngay đi. Mình xóa ngay đi. Rồi. Ở đây là phần JSON này thì các bác có thể xem qua cái phần JSON, nó sẽ bao gồm là nó cũng na ná những cái phần này thôi, nó sẽ na ná những cái phần này. Đấy, bao gồm là caption này, title này, callback ID này, nó sẽ có một cái gọi là đây, mình sẽ test thử ở đây nha. Ví dụ mình sẽ muốn là thêm đi, phần là try it ở đây chẳng hạn. Đây sẽ có cái example này.
thì các bạn sẽ phải thêm cho mình những cái thông tin như gọi là caption này, title này, callback ID này, được chưa ạ? Và xem nào, đây là create avatar, voice ID này, input text này, đó thì mình đã tổng hợp vào thành những cái nội dung như thế này, character này, avatar này và avatar ID. Thì để lấy được cái avatar ID này thì các bạn sẽ vào cho mình HeyGen. Rồi khi mà các bạn đã tạo xong một cái avatar ở đây này, đấy, thì các bạn sẽ copy cho mình nhá, copy cái avatar group ID rồi các bạn paste cho mình vào đây. Đấy, được chưa? Avatar style các bạn để cho mình là normal. Audio ở đây thì sẽ chọn là audio URL rồi kéo cái đường link audio URL sau khi mà mình đã tạo bằng cái Ausin Lab. Được chưa? Ausin Lab ở đây. Đấy, các bạn kéo Ausin Lab vào trong cái phần này. Rồi các bạn chọn cái dimension. Thì dimension ở đây mình đang để mặc định là 1280 và 720. Đấy, thì các bạn sẽ để cho mình nguyên nhảy cũng rất là ok rồi. Sau khi tạo xong thì nó sẽ cho mình một cái dạng là video ID như thế này. Đấy. Rồi mình sẽ để cho nó đợi trong khoảng thời gian 3 phút như vừa nãy mình set cho các bạn. Sau khi đợi trong khoảng độ 3 phút xong thì mình sẽ thêm một cái nốt HTTP để mình get được cái video đấy về. Đấy. api.heygen.com v1 video status.video ID thì các bạn hoàn toàn có thể là xem ở trong cái phần này, nó sẽ có một cái phần để get voice, retire video status detail này. Đấy, nó sẽ là như này. Đấy, nó chính là cái đường link này này. Được chưa? Rồi bây giờ các bạn hoàn toàn có thể là thay cái phần authentication này vào trong cái phần là header out này, rồi thêm cái phần là HeyGen này, HeyGen đây. Rồi, các bạn hoàn toàn có thể là xóa XMP kia đi. Đấy, và nó sẽ trả cho các bạn về những cái nội dung như thế này, và cái nội dung chúng ta cần là cái phần video URL. Sau đấy là chúng ta sẽ cập nhật toàn bộ những cái thông tin này lên trên Google Sheet và trả về chúng ta cái thông tin như thế này. Đấy, và cập nhật trạng thái là done. Bây giờ hoàn toàn thì các bạn có thể là bạn nhân viên của mình có thể là lên đây và lấy cái video này về, mang cái shop này về, hoặc là các bạn có thể lấy và mang về edit ở trên những cái công cụ edit đó, và hoàn toàn hoàn tất được cái quy trình của mình. Thì đây là toàn bộ cái quá trình để mình có thể xây dựng cái hệ thống tạo ra cái phiên bản AI clone của mình. Thì các bạn có thể làm starter nội dung, làm content ở trên mạng xã hội. Và toàn bộ cái workflow này cũng như là cái file Google Sheet này thì mình sẽ để toàn bộ ở trong cái cộng đồng có tên là AI Automation Club Plus này của mình. Và đây là một cái cộng đồng rất là phù hợp với bạn nào yêu thích về AI này, về workflow automation này, về automation này, hoặc các bạn đang muốn làm MMO, làm affiliate marketing với AI thì đây là một cái cộng đồng rất là phù hợp với cả các bạn. Trong cộng đồng này thì mình sẽ để tất cả những cái template về workflow automation ở trong cái phần tài nguyên và template này để các bạn để dễ dàng lấy và có thể là tải về nhá. Và ngoài những cái template hay những cái workflow nắm nờ mà mình chia sẻ trong cái cộng đồng này thì trong cộng đồng này mình cũng sẽ còn dành cho các bạn về một vài những cái quyền lợi cũng như là một vài những cái khóa học mà mình đã đúc kết từ cái kinh nghiệm này, trải nghiệm và từ kiến thức của mình. Hơn nữa là các bạn cũng sẽ là đây sẽ là một cái nơi để các bạn có thể cùng nhau này thảo luận và nhận được những cái thông tin mới nhất đến từ MCBAI. Và rất là mong chờ những đồng nghiệp sẽ cùng mình tham gia và đóng góp ở trong cộng đồng AI Automation Club Plus này nhá. Cả đường link thì mình sẽ để bên dưới phần mô tả để các bạn có thể dễ dàng truy cập và tham gia. Nếu mà các bạn thấy video này hay thì đừng quên dành cho mình một like và một subscribe nhá. Ok, tin mình đi, AI sẽ bây giờ mở chúng ta thành hiện thực. Bạn có muốn tạo video Submagic có chú thích động, hiệu ứng âm thanh và emoji để viral ngay không? Submagic là công cụ AI giúp bạn làm điều đó chỉ trong vài giây thôi. 1. Upload video của bạn lên Submagic, hệ thống tự động tạo chú thích chính xác, hỗ trợ hơn 48 ngôn ngữ. 2. Vào mức design, chọn preset chú thích đã được tùy chỉnh sẵn với animation và emoji sinh động. 3. Quay lại mức transcribe, di chuột vào từng dòng chú thích, thêm hiệu ứng âm thanh bằng cách click vào biểu tượng âm thanh. 4. Kiểm tra và chỉnh sửa nếu cần rồi xuất bản ngay để có video Submagic viral. Submagic không chỉ giúp bạn tạo video viral nhanh chóng mà còn tiết kiệm thời gian chỉnh sửa thủ công lên đến hàng giờ mỗi tuần. Truy cập ngay submagic.co để thủ tạo video của bạn ngay bây giờ. Bạn đã sẵn sàng để video của mình nổi bật chưa?